魂殿护法以破解恶难毒体为条件，让火焰散去后，众人这才震惊发现，竟是前来共谋讨伐大计。Lúc này, Tiểu Y Tiên đã giải phóng ra toàn bộ ách nan độc thể, toàn bộ cơ thể nàng lúc này đã được bao trùm bởi một màu tím đen quỷ dị. Bên trong đó, Tiểu Y Tiên chờ đợi đối thủ của mình, bàn tay tỏa ra một luồng độc tố nồng đậm, tùy thời lúc nào cũng có thể phát động công kích. Ở bên ngoài, cảm nhận được ách nan độc thể của Tiểu Y Tiên, Hà Tất Nham nghiến chặt răng, thanh âm vang lên nói: "Ngươi đã xuất ra toàn lực, lão phu cũng phải tiếp đón thật chu đáo." Dứt lời, Hà Tất Nham cũng liền lao vào trong quả cầu màu tím cùng Tiểu Y Tiên giao chiến. Nhất thời, bên trong quả cầu kia, từng luồng khí độc cùng kinh khí bạo phát, ở bên ngoài, Tiêu Viêm muốn nhìn cũng không thể thấy gì nữa. Khẽ thở dài, ánh mắt anh ấy nhìn về phía Hà Sơn, chậm rãi nói: "Hà Sơn môn chủ, đến lượt ngươi rồi, nạp mạng đi." Dứt lời, bàn chân đạp mạnh vào hư không, ánh sáng bạc chợt lóe, thân hình nhanh như chớp lướt tới, cầm huyền trọng xích, Tiêu Viêm liền đập thẳng vào đầu Hà Sơn. Thấy vậy, tên kia cũng liền đáp trả, thiết côn trong tay hướng thẳng về phía Tiêu Viêm và đập tới. Trong khoảnh khắc song phương va chạm, lực phản chấn làm hai người đều bị bắn bay ngược về phía sau. Thế nhưng chỉ trong tích tắc, Tiêu Viêm đã liềm phóng về phía trước và thi triển ra 3 đạo tàn ảnh vây quanh người Vạn Hà Sơn. Sau đó, cước bộ khẽ động, 3 đạo tàn ảnh cũng liền hướng về phía Hà Sơn và công kích. Đón nhận công kích liên tiếp, Hà Sơn chỉ biết chống đỡ mà thôi. Tuy nhiên, sau một hồi đón nhận liên tiếp công kích của Tiêu Viêm, tên kia đã có chút suy yếu. Bởi vậy, Hà Sơn quyết định lùi lại. Cây quân trong tay khẽ động, hắn ta liềm phóng lên không trung và cầm nó xoay tròn. Nhất thời, một vòng xoáy khổng lồ ngưng tụ lực lượng hiện ra. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng thoái lui, bàn tay nắm chặt, thanh trọng xích màu đen cũng liền biến thành một màu xanh biếc. Trên thân xích, vô số những ngọn lửa bích lục bùng cháy hừng hực như núi lửa phun trào cũng bạo phát. Sau một hồi, Tiêu Viêm hét lớn, một đòn diễm phân phệ lặng xích tung ra, anh ấy liền lao tới bổ thẳng xuống đầu Hà Sơn. Đối diện với nó, Hà Sơn cũng gầm lên, cây thiết côn trong tay cũng đập tới, một đòn chấn thiên côn kinh khủng cũng tung ra. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một tiếng nổ mạnh như sấm sét vang lên, rung động khắp trời. Khi kinh khí tan đi, cả hai đều bị chấn bay ngược về phía sau, phải mất một lúc Hà Sơn mới có thể đứng vững. Thế nhưng vừa kịp ổn định lại, Tiêu Viêm đã cầm trọng xích bổ xuống. Khi Hà Sơn vừa đưa thiết côn lên chống đỡ, thì ở phía xa, Tử Nghiên đã phi tới. Ngưng tụ một quyền mạnh mẽ, nàng liền đấm thẳng vào người Hà Sơn, khiến hắn ta hét lên đau đớn rồi vụt lui lại, trên miệng không ngừng rỉ máu. Nhìn Tử Nghiên tươi cười, Hà Sơn tức giận quát: "Tiểu nha đầu, ngươi dám đánh lén?" Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ. Chấp lấy thời cơ, anh ấy liền một đường phóng tới người tên kia, sau đó đánh tới. Đỡ một đòn này, Hà Sơn lại một lần nữa phun ra máu. Ngay lập tức, hắn ta liền bỏ chạy về phía Vạn Hạp Môn. Thế nhưng, Tiêu Viêm đã lập tức đuổi theo tên kia, không cho hắn chạy thoát. Thấy tình huống xấu, Hà Sơn hô lớn nói: "Trưởng lão trong môn, còn không mau xuất thủ cứu giúp." Nghe vậy ở phía xa, đám trưởng lão cũng quay đầu lại. Tung ra một trường đẩy lùi đối thủ, bọn họ liền bay về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng đáng tiếc, vừa lao tới, bọn họ đã bị Tử Nghiên cản lại. Tức giận, một đòn công kích đồng thời từ trên người bọn họ cũng liền phóng ra. Đáng tiếc, chỉ dùng một quyền, Tử Nghiên đã hoàn toàn phá vỡ nó. Còn phía xa kia, Tiêu Viêm chỉ thoáng chốc đã ở sau lưng Hà Sơn, thanh âm vang lên nói: "Hà Sơn môn chủ, để xem hôm nay ai cứu được ngươi." Dứt lời, thi triển tốc độ cực nhanh, một đòn Bắc Cực Băng ngưng tụ lực lượng khủng bố đã đập xuống. Trong khoảnh khắc đó, thân thể tinh kia như đạn pháo đã liền bay thẳng xuống mặt đất. Đến khi khói bụi tan đi, chỉ thấy thân thể hắn ta trôi trụi ở dưới mặt đất và không còn sức sống. Chứng kiến hình ảnh đó, đám trưởng lão kia hét lên nói: "Môn chủ! Các vị trưởng lão, chúng ta phải lấy mạng hắn, vì môn chủ báo thù." Dứt lời, hơn chục đạo thân ảnh liền phóng về phía Tiêu Viêm và vây quanh anh ấy. Thế nhưng đồng thời vào lúc đó, phía trước anh ấy, người của Độc Tông cũng đã tới, thanh âm của họ vang lên nói: "Muốn tìm Nham tiên sinh gây phiền phức, hỏi chúng ta trước đã. Nham tiên sinh, chuyện kế tiếp giao cho chúng ta là được." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười cùng Tử Nghiên lùi lại, lấy ra một viên đan dược bỏ vào miệng, ánh mắt của hai người liền hướng về phía xa, nơi Mị Độ Toa cùng Thiết Hộ Pháp đang giao chiến. Có thể nói, trận chiến giữa hai người này cực kỳ cân bằng, trong tay Thiết Hộ Pháp, Lợi Hái mỗi lần lao tới đều bị Mị Độ Toa cầm trường kiếm hóa giải toàn bộ. Thế nhưng, chỉ trong một loáng bất cẩn, Thiết Hộ Pháp đã bị trường kiếm trong tay Mị Độ Toa xuyên trúng, nơi ngực xuất hiện một lỗ thủng lớn. Lỗ thủng đó cũng nhanh chóng biến mất. Tuy vậy, tử khí cũng nhanh chóng tan theo vết thương, dường như nó cũng khiến hắn suy yếu. Nhanh chóng lùi lại, nhìn vào cái xác của Hà Sơn, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Đúng là một lũ ăn hại, không thể kéo dài được nữa rồi." Dứt lời, bàn tay hắn ta khẽ động, một chiếc túi nhỏ lặng lẽ trôi nổi trước mặt. Ngay lập tức từ bên trong đó, một làn khói đen hiện ra, sau đó nó liền bị tên Thiết Hộ Pháp kia hấp thu toàn bộ linh hồn bên trong. Từ bên ngoài, Tiêu Viêm cũng bị hành động của Thiết Hộ Pháp dọa đến thất thần. Ngay lập tức, thanh âm hô vang nói: "Thải Lân, mau đánh đi, đừng cho hắn tiếp tục nuốt linh hồn." Nghe vậy, thân hình Mị Độ Toa cũng nháy mắt loáng lên, trường kiếm trong tay liền đánh thẳng vào màn xương đen kịt. Khi kình phong đánh trúng vào tầng xương mù đó, nó liền phá tan trói buộc, làm đám linh hồn kia bay tán loạn.
Rất nhanh, những sợi xích trong tay hắn ta đã liền xuất ra, đuổi theo đám linh hồn và xuyên qua cơ thể đám linh hồn kia và hấp thu nó. Vừa hấp thu, thanh âm hắn gầm gừ nói: "Dám hủy túi đựng hồn của lão phu, ta sẽ cho các ngươi phải trả giá." Dứt lời, những sợi xích nồng đậm cũng ngay lập tức hướng về phía Mị Độ Toa phóng tới. Thấy vậy, Mị Độ Toa nhanh chóng lùi lại, trường kiếm cùng những sợi xích liên tục va chạm. Sau đó, năng lượng bảy bầu từ trong cơ thể nàng phát ra, hư ảnh Thôn Thiên Mãng gầm thét liền đánh mạnh vào sợi xích kia. Giữa không trung, hư ảnh Thôn Thiên Mãng mập mờ cùng những sợi xích liên tục va chạm, cục diện lại một lần nữa cân bằng. Thế nhưng sau một hồi, Mị Độ Toa đã bị tên kia dồn ép, cục diện có chút thay đổi. Thấy vậy, Tử Nghiên giọng nói hốt hoảng vang lên nói: "Ta đi giúp Thải Lân tỷ." "Không được, với thực lực của muội, vào đó cũng không giúp được gì đâu, hộ pháp cho ta, đừng để ai lại gần." Nói xong, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, bàn tay nâng lên, một luồng năng lượng xanh biếc tỏa ra, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã bước vào không gian của Đế Ấn Quyết. Đến khi tỉnh lại, một luồng năng lượng kinh khủng hình bàn tay đã thành hình. Phía chân trời bên kia, Thất Thải, Kiếm Quang cùng Hắc Mãng xiềng xích như tia chớp đan vào nhau, bộc phát ra âm thanh kinh thiên, hoa lửa lóe lên ngập trời. Bên ngoài, Tiêu Viêm sắc mặt càng thêm trắng bệch, gương mặt đã tràn ngập sự khó coi. Lúc này, anh ấy đang cố gắng kết trận. Để rồi cuối cùng, sau khi khống chế được đấu khí, tốc độ biến ảo của thủ ấn dần dần nhanh hơn, tàn ảnh tung bay. Sau một lúc lâu, thủ ấn cũng ngưng hình tạo thành một luồng năng lượng cuồng bạo. Bất chợt, ánh mắt Tiêu Viêm đột nhiên mở ra, hét dài một tiếng quát lớn nói: "Thải Lân, lùi lại!" Nghe vậy, Mị Độ Toa cũng liền tránh lui. Chỉ trong giây lát, Tiêu Viêm đã phóng lên, trên miệng hét dài quát: "Phiên Hải ấn!" Dứt lời, bàn tay đã liền đánh mạnh vào thủ ấn phía trước, khiến bàn tay kia rời khỏi vị trí của Tiêu Viêm, hướng thẳng đến Thiết Hộ Pháp và đánh tới. Chứng kiến công kích lao tới, Thiết Hộ Pháp giật mình, hắn ta liền phát hiện ra đây chính là Đế Ấn Quyết. Bởi vậy, nhanh chóng thi triển ra một luồng năng lượng cực kỳ khủng bố lơ lửng trên đỉnh đầu, Thiết Hộ Pháp liền ném về phía thủ ấn kia. Trong khoảnh khắc hai bên va chạm, không gian vặn vẹo cực độ, chỉ trong tích tắc, quả cầu kia đã nổ tung mang theo sóng năng lượng càn quét bốn phía, làm nơi đây như vỡ nát. Đến khi mọi thứ qua đi, Thiết Hộ Pháp run sợ, không kịp suy nghĩ nhiều, hắn ta đã liền bỏ chạy, thế nhưng Mị Độ Toa đã liền đuổi theo hắn và chặn lại. Trong tay, cây kiếm liền đánh ra công kích vào Thiết Hộ Pháp. Thấy vậy, Thiết Hộ Pháp đã liền dùng ra những sợi xích chống đỡ. Phải rất chật vật, hắn ta mới hóa giải được. Mị Độ Toa cười nhẹ, nhất thời, hư ảnh Thôn Thiên Mãng khổng lồ lại một lần nữa hiện ra. Sau đó, nó liền lao thẳng về phía Thiết Hộ Pháp đánh tới. Tên kia liền bỏ chạy, đáng tiếc, Mị Độ Toa đã chặn hắn ta lại. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ kinh thiên ầm ầm bạo phát, thân thể Thiết Hộ Pháp bị nhấn chìm trong năng lượng bảy màu. Khi kinh khí tan đi, tên kia chỉ biết một đường chạy trốn thật nhanh mà thôi. Thế nhưng vẫn như trước, Mị Độ Toa đã nhanh chóng chặn hắn ta lại. Thấy vậy, tên kia quát lớn nói: "Nếu ngươi lấy mạng ta, hồn điện sẽ không bỏ qua cho các ngươi. Thì sao? Các ngươi đúng là chó cậy gần nhà. Được, vậy thì hôm nay ta sẽ liều mạng với ngươi." Dứt lời, hắc vụ trong cơ thể Thiết Hộ Pháp liền tràn ra. Thế nhưng hắn ta lại không công kích mà liền ẩn vào bên trong hắc vụ chạy trốn. Thấy thế, Mị Độ Toa cười khẩy, thân thể trong tích tắc đã đuổi tới và đánh mạnh vào người tên kia. Sau đó, nàng liền dùng ra một lớp màng nhốt hắn ta lại bên trong. Nàng nhanh chóng đi về phía Tiêu Viêm, mặc cho linh hồn thể kia đang vùng vẫy. Chứng kiến sự tình hiện tại, Tiêu Viêm cũng liền dùng ra hỏa diễm đi vào bên trong. Khi hỏa diễm đi vào, nó liền ăn mòn cơ thể tên kia, khiến hắn ta đau đớn gào thét. Cuối cùng, hắn ta hóa thành một luồng hắc vụ trôi nổi. Ngay lập tức, Tiêu Viêm cũng liền lấy ra bình ngọc và thu hắn ta vào bên trong. Sau đó, ba người nhanh chóng hướng về cuộc chiến của Tiểu Y Tiên. Nhìn thấy cục chớp mắt toàn bộ đã bỏ mạng, Hà Tất Nham trở nên cuồng bạo. Lúc này, hắn ta đã quyết định tự bạo thân mình để đồng quy vu tận. Bởi vậy, chỉ trong tích tắc, cơ thể hắn ta bành trướng chợt phun ra kịch độc, bắn mạnh ra xung quanh. Chứng kiến chuyện này, Tiểu Y Tiên cùng Mị Độ Toa đã nhanh chóng dùng ra đấu khí bao bọc cơ thể lại. Thế nhưng Tiêu Viêm không may, một luồng độc khí đã bắn thẳng vào cơ thể anh ấy. Đến đây thì hết tập 72/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại!